Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh dạy cắt may miễn phí của Wendy Kim. Các bạn có thể chọn vào phần video hoặc là phần danh sách phát để xem đầy đủ những mẫu video mình đã hướng dẫn nha. Và đừng quên nhấn nút đăng ký để nhận được thông báo khi có video mới nhất nha. Ở hai video trước mình đã hướng dẫn cách vẽ rập thiết kế áo sơ mi nữ và hướng dẫn cách vẽ rập phần tay và ráp may phần tay áo. Đây sẽ là phần cuối, mình sẽ hướng dẫn cách cắt may cổ áo sơ mi hay là một số nơi còn gọi là áo cổ Đức. Đầu tiên mình sẽ đi vẽ phần rập cổ áo. Trước khi vẽ phần rập cổ thì mình đã may hoàn thành cái phần áo này rồi, chỉ còn dư cái phần cổ là mình chưa có may thôi. Và các bạn cũng may luôn cái phần nẹp cài cúc. Và mình sẽ may lên một đường chỉ chung quanh cái phần cổ này, cách phần mép này khoảng 0,5 cm để cầm cái phần cổ này lại không bị bay phần cổ nha. Sau đó mình mới bắt đầu mình đo. Các bạn đặt hai phần mép này là trùng nhau. Đánh dấu điểm chính giữa phần sau của phía cổ. Sau đó các bạn bắt đầu đo phần cổ. Các bạn sẽ không đo may phần mép, vì phần mép cũng có trừ cái phần đường may, thì các bạn sẽ đo từ phía trong này nha. Các bạn sẽ đo riêng phần cổ thân trước và thân sau. Thân sau mình đo được ở đây là 8,5. Và thân trước mình đo được là 13. Và mình có làm cái phần giao khuy là 1,5 cm ở đây nữa nha. Sau đó mình sẽ tiến hành vẽ rập phần vòng cổ. Các bạn kẻ một cái đường thẳng như thế này, đây sẽ là đường gấp đôi, bởi vì mình chỉ cần vẽ một nửa của phần lá cổ thôi ha. Sau đó tiếp tục vẽ một cái đường thẳng vuông góc với cái đường này. Đầu tiên mình sẽ đo phần thân sau là 8,5 cm. Đây là đoạn thân sau. Và thân trước là 13. Phần này là đã bao gồm phần giao khuy là 1,5 cm rồi nha các bạn. Từ cái điểm 13 này, đây là phần thân trước, các bạn sẽ vẽ vuông góc với cái đường thẳng này lên. Để đánh cong cái phần chân cổ, mình đang vẽ cái phần chân cổ nha các bạn. Thì độ cong này có thể từ 1,5 đến 2,5 cm, tùy theo các bạn muốn có cái phần chân cổ nó đứng hay là hơi có xu hướng xéo ra ngoài chút xíu. Nếu như các bạn muốn cái phần chân cổ nó đứng nhiều thì các bạn sẽ cho cái độ cong này ít thôi, là mình sẽ lấy khoảng 1,5. Còn nếu như các bạn muốn cho cái phần chân cổ nó hơi có chiều hướng nằm vào trong chút xíu thì mình sẽ cho lên từ 2,5 đến 3 cm. Ở đây mình sẽ lấy là 1,5 cm. Sau đó các bạn sẽ đặt cái thước như thế này. Từ cái phần đầu tiên này là mình vẫn vẽ thẳng ha. Khi gần tới đoạn cuối này rồi, gần tới cái phần hết cái phần thân sau thì các bạn sẽ có chiều hướng hơi đánh cong nhẹ lên. Và nối với lại điểm này. Sau đó các bạn có thể đo lại xem là có đúng là 13 cm không nha. Nhiều khi mình vẽ nó cong thì nó sẽ dài hơn chút xíu. Đây, nó cũng không có chênh lệch nhiều ha, khoảng trêu chút xíu thôi là được. Ở góc này các bạn sẽ vẽ vuông góc lên, tức là mình sẽ vẽ vuông góc với lại cái đường cong này. Góc này là góc vuông. Sau đó các bạn sẽ xác định chiều cao của cái phần chân cổ này. Thì chiều cao của phần chân cổ này có thể từ 2 đến 3 cm. Nếu như các bạn may cho trẻ em thì có thể khoảng 2 cm hoặc là 1,8 nếu là may cho bé nhỏ. Còn nếu như may cho nữ thì có thể từ 2,2 đến 2,5 cm. Còn may cho nam thì mình có thể lên là khoảng 3 cm. Ở đây mình may cho nữ mình sẽ lấy khoảng 2,3 cm nha. Đây, các bạn cứ đo cho nó cách dần đều cái phần đường phía dưới là 2,3 cm. Và gần cong tới đoạn cuối thì mình sẽ giảm cho cái đầu nó nhỏ lại chút xíu. Mình sẽ giảm còn khoảng 2 cm.
là cái đầu này nó sẽ nhỏ hơn phần phía trên này khoảng 0,3 cm ha. Được cái hình dạng của cái phần chân cổ. Với cái đầu chân cổ thì có thể là các bạn may chân cổ vuông hoặc là chân cổ tròn. Nếu như chân cổ vuông thì các bạn sẽ từ góc vuông này các bạn sẽ đánh cong vào khoảng 0,3 đến 0,5 cm ha. Còn nếu như mình muốn phần chân cổ tròn thì mình sẽ vẽ nó lài lài vào phía trong. Và phần thứ hai sẽ là phần lá cổ. Phần lá cổ này mình ráp với phần chân cổ thì nó sẽ không ráp ngay cái đầu này mà sẽ cắt vào một đoạn. Thì cái phần đoạn này là mình sẽ lấy bằng cái phần giao khuy là 1,5 và có thể cộng thêm khoảng 0,2 cm nữa là khoảng 1,7. Thì khi mình mặc vào nó không bị dư cái phần này ha. Mình sẽ lấy khoảng là 1,7 cm. Sau đó các bạn sẽ đo khoảng cách của cái đoạn này để mình vẽ cái phần lá cổ. Ở đây mình đo được là 18,8. Các bạn tiếp tục kẻ một cái đường vuông góc với cái đường trục chính giữa này. Từ đầu này các bạn sẽ đo ra là 18,8. Và vì nó có độ cong thì các bạn có thể trừ đi khoảng 0,3 cm ha. Từ góc này các bạn tiếp tục vẽ vuông góc xuống để mình xác định cái độ cong của cái phần lá cổ này. Thì độ cong của lá cổ này nó cũng tùy thuộc theo mình làm cái độ cong của cái phần này. Ở đây với cái phần độ dông lên này nè, mình có làm ở đây là 1,5 cm. Thì cái độ cong này mình có thể lấy khoảng 2 cm. Bạn nào thích cái cổ nó ôm vào phía trong nhiều thì các bạn có thể lấy lên tới 3 cm ha. Ở đây mình lấy khoảng 2,5 cm cho cái độ cong này. Và bây giờ mình sẽ vẽ lượn cái phần chân cổ này. Phần đầu mình cũng vẽ thẳng ha, gần tới phần giao nhau với cái phần thân sau nè, với thân trước thì mình sẽ bắt đầu đánh cong vào. Sau đó vẽ một cái đường vuông góc ở đây. Bây giờ các bạn sẽ xác định độ rộng của cái bản cổ này. Độ rộng của bản cổ thì có thể từ 4 đến 6 cm. Nếu như các bạn may cho trẻ em, may cho những cái bé nhỏ thì có thể lấy chỉ khoảng 3 cm vẫn được nha. Người lớn cho nữ thì có thể từ 4 đến 5. Ở đây mình lấy trung bình là 4 cm. Và cái phần đầu này cũng vậy, có thể là tùy thuộc vào theo sở thích của mình, muốn có cái phần lá cổ rộng hay là lá cổ nhỏ. Có những mẫu thì lá cổ nó nhỏ thôi, có những mẫu thì người ta thích cái phần lá cổ nó xòe ra nhiều. Ví dụ may cho trẻ em thì các bạn có thể vẽ cho nó bằng đây 3 cm bằng ra, hoặc là phần này khoảng 4 cm. May cho nữ thì có thể phần đầu này có thể từ 5 đến 6 cm. May cho nam thì các bạn cũng có thể lấy ra 7 đến 8 cm nha. Ở đây may cho nữ mình lấy trung bình là 6 cm đi, cổ cơ bản ha. Sau đó vẽ nối hai điểm này. Và các bạn nhớ đo lại lần nữa xem là cái độ dài của nó có bằng với lại phần trên này mình đo không nè. Đây vẫn là 18,8 ha. Và cái phần lá cổ này nếu như các bạn không thích nó có ôm khít quá, tức là cái phần độ xòe của cái phần lá cổ, nếu như các bạn thích nó xòe ra ngoài chút xíu thì mình sẽ giảm bớt cái độ xéo này đi. Cái phần này tùy thuộc sở thích ha. Sau đó mình sẽ cắt rời phần này ra. Được hai phần chân cổ và phần lá cổ. Các bạn có thể bấm dấu cái phần này nha. Sau khi đã có cái phần chân cổ và phần lá cổ rồi thì mình sẽ tiến hành vẽ trên phần keo để ủi trên phần vải. Tùy theo là vải dày hay vải mỏng mà mình sẽ chọn chất liệu keo made cho phù hợp. Thường là mình sẽ dùng keo vải chứ mình không dùng keo giấy, vì keo vải thường nó sẽ bền hơn phần keo giấy ha các bạn. Cái phần này thì tùy thuộc kinh nghiệm và bí quyết của mỗi nhà may thôi nha các bạn. Mình thì mình thường dùng keo vải thôi. Và phần chân cổ, nếu mà phần chân cổ các bạn muốn phần chân cổ cứng hơn thì các bạn có thể chọn cái phần chân cổ là bằng keo vải mà dạng keo vải cứng. Và phần lá cổ mình sẽ dùng là keo vải mềm để cái phần cổ nó không bị cứng quá. Và phần chân cổ mình giữ được đứng cái phần dáng cổ. Đây các bạn sẽ gấp đôi lại ha. Sang dấu cái phần rập này. Khi cắt các bạn lưu ý là cái phần này các bạn đừng có gọt cái phần góc này nhọn quá, thì khi mình may mình xử lý cái góc nhọn có thể không được đẹp nha. Nó gần như là cái góc vuông đó các bạn, thì mình may lên nó sẽ đẹp hơn.
Và các bạn để ý khi mình cắt nha, với cái phần lá cổ thì thường mình sẽ cắt dư luôn cái phần này, tức là mình chừa luôn đường may trên cái phần keo. Thì khi mình may cái phần vải nó sẽ êm luôn cái phần cổ của mình. Đây mình sẽ cắt chừa luôn phần đường may chứ mình không cắt sắc cái phần rập nha. Còn cái phần chân cổ thì mình sẽ cắt sát. Với phần lá cổ mà lá cổ nhọn thì các bạn có thể gọt bớt cái phần này đi. Thường mình sẽ gọt cho nó hơi cong và trong chút xíu như thế này, khi mình may lên nó mới nhọn được cái góc này nha. Và cố gắng gọt cái đầu này cho thật là tròn nha. Tiếp theo mình sẽ tiến hành để ủi phần keo này vào phần vải. Trước khi ủi thì các bạn phải ủi cho cái phần vải này nó thiệt là nóng ha. Thì khi mình ủi keo vào nó sẽ không bị co phần vải ha. Sau đó đặt cái phần này lên và ủi. Các bạn phải ủi thiệt là kỹ ha, cho nó không bị nổ phần keo. Ủi xong thì các bạn sẽ cắt phần này ra. Phần lá cổ mình đã có chừa phần đường may trên phần keo rồi thì các bạn sẽ không cần chừa đường may nữa ha. Phần chân cổ mình chưa chừa đường may nên là khi cắt mình sẽ chừa phần đường may cho phần chân cổ nữa. Cắt được hai phần rồi thì các bạn tiếp tục cắt hai miếng lót cho phần lá cổ và chân cổ. Với phần miếng lót các bạn có thể cắt rộng hơn chút xíu vẫn được ha. Sau đó với phần chân cổ này thì mình sẽ đi ủi cái phần phía dưới này, mình sẽ ủi gấp mép vào luôn. Bây giờ mình sẽ tiến hành may phần lá cổ. Đầu tiên các bạn sẽ quay phần lớp mình đã ủi keo với lại phần lớp lót nè. Sau đó mình sẽ may chung quanh cái phần đường này. Đây cái đường mình đã vẽ cái phần sang dấu phần rập nè, mình sẽ may chung quanh phần này. Trước khi may thì các bạn nhớ chuẩn bị những cái đoạn chỉ như thế này để mình đặt vào những cái phần góc nhọn này nha. Các bạn có thể làm chỉ 3 hoặc là chỉ 4 để mình rút cho nó chặt, nó không bị tuột ra nha. Và khi may thì mình may mũi chỉ nhỏ thôi, đừng có may mũi chỉ thưa. Khi may còn cách một mũi cuối cùng thì các bạn sẽ nhấc phần này lên, đặt sợi chỉ này vào trong, luồn vào sát cây kim ha, và khâu mũi chỉ cuối cùng ở đây. Đặt phần mũi chỉ xuống thì các bạn sẽ rút chân vịt lên, xoay nó qua như thế này, và nó đã giữ phần này rồi. Vặn nó vào trong, cho nó vào phía trong này. Và để cho phần đầu này chắc hơn, mình sẽ may dặm thêm hai cái góc nhọn hai bên để mình lộn ra nó không bị xúc chỉ phần này nha. Sau khi may xong mình sẽ gọt đi cái phần thừa ha. Ở cái góc cong này các bạn có thể chừa khoảng 0,2 cm thôi. Sau đó mình sẽ lộn ra. Và rút cái này ra cho nó nhọn cái phần đầu của mình.
Sau đó bạn nào kỹ thì mình sẽ đi ủi ra, sau đó mình sẽ may một cái đường mí chung quanh phần này. Phần mí này thì có thể là may cách 0.1 cm hoặc là 0.5 cm tùy các bạn ha. Đây là mình xong phần lá cổ ha. Sau đó các bạn quay lại phần chân cổ nè. Đây là cái phần mà mình có ủi keo và mình có ủi cái lớp này vào luôn, thì các bạn sẽ may một cái đường lên trên đây. Các bạn sẽ may cách mép khoảng 0.4 đến 0.5 cm ha. Sau đó mình sẽ tiến hành may phần lá cổ và với phần chân cổ. Đây các bạn sẽ đặt cái phần lá cổ bắt đầu từ cái điểm mình đánh dấu ở đây nè các bạn. Đây, quay hai phần này lại với nhau. Khi may thường mình sẽ kéo nhẹ phần phía dưới nha, thì vì cái phần chân vịt nó hay bị đẩy đụng cái phần lá cổ không được đẹp, thì mình sẽ kéo nhẹ phần lá cổ phía dưới. Và các bạn cũng chỉ may tới một nửa ha, và mình sẽ quay và may tiếp vào bên kia. Đây mình đã may cái phần chân cổ này và cái phần lá cổ như thế này. Ở cái phần này thì các bạn để ý chút xíu nha, là sẽ có hai cách ráp cái phần chân cổ. Một là mình sẽ cho cái phần lớp keo là nằm ở phía trong và phần không keo là nằm phía ngoài. Thì khi các bạn ráp, các bạn sẽ ráp cái phần lá cổ mặt trái đi với lại phần lớp trong ha. Còn nếu như các bạn muốn cho cái phần chân cổ có keo nằm phía ngoài thì các bạn sẽ may ngược lại, tức là các bạn sẽ quay cái phần này đi với lại phần lớp trái ha. Mình thì mình thích may cái phần chân cổ có phần ủi keo là nằm phía trong, còn không ủi keo là nằm phía ngoài, nên là mình sẽ may cái phần này với lại lớp phải. Sau đó các bạn sẽ đặt với lại phần lớp lót của phần chân cổ và mình bắt đầu may ha. Tương tự với phần đầu tròn thì các bạn cũng may mũi chỉ nhỏ thôi nha. Và muốn cho tròn thì các bạn có thể kê giấy cho cái hình mà cặp lúc nãy mình vẽ, các bạn kê lên mình may cho nó tròn. Sau khi may xong thì các bạn sẽ gọt đi cái phần vải thừa. Sau đó các bạn lộn ra. Sau đó các bạn ủi cho phẳng ra nha. Sau đó gọt bớt đi phần vải thừa. Sau đó thì các bạn có thể may lượt một đường chỉ thưa, hoặc là mình sẽ dùng kim mình khâu lượt lại hai lớp này lại với nhau cho nó cố định lại ha. Bây giờ mình sẽ tiến hành ráp phần cổ này vào phần thân áo. Thì như lúc nãy mình có nói thì có hai cách ráp. Một là mình sẽ cho cái phần lớp lót là lớp có keo, hoặc là mình sẽ cho lớp chính phía ngoài là lớp có keo. Nếu như các bạn may lớp chính ở ngoài lớp có keo, tức là nó sẽ ngược như thế này, thì khi các bạn ráp, các bạn sẽ ráp ngược lại ở đây. Các bạn sẽ quay phần lớp lót vào với lại phần mặt trong của phần áo và may theo cái đường này. May xong các bạn sẽ lộn ngược ra và nhét cái phần này vào trong và tiến hành may đường phía ngoài. Còn nếu như các bạn may như mình, tức là mình sẽ cho cái phần lớp có keo vào phía trong, thì mình sẽ may ngược lại ha. Là mình sẽ quay cái phần lớp không có keo, lớp mình chưa có may cái đường này nè, mình sẽ may mặt ngoài.
may như thế này, may chung quanh phần cổ, sau đó quay ngược lại và may chằng lên chung quanh. Và mình sẽ có những cái điểm đánh dấu như là phần nối giữa phần vai nè và phần chính giữa. Khi mình ráp thì mình sẽ ráp đúng điểm đó ha. Đây, bây giờ mình sẽ tiến hành may ráp chung quanh phần này. May xong các bạn sẽ luồn cái đầu này và kiểm tra xem là hai phần nó đã khít với nhau chưa. Đây, hai phần đầu nó đã thẳng hàng với nhau như thế này là đạt yêu cầu ha. Sau đó các bạn nhét hết phần mình đã may vào phía trong. Bây giờ mình sẽ tiến hành may mí phần chân cổ. Bây giờ mình sẽ tiến hành may mí ha. Các bạn không mí từ khúc đầu mà mình sẽ mí khoảng cách ở đây để mình khi mình may nối vào nó không bị lộ cái phần đờn chỉ ra nhé. Đây, sau khi đã may vòng một vòng xung quanh ha, kết thúc mối nối ở đây. Đây là phần cổ áo sau khi mình đã ráp may xong. Và mình cũng đã làm khuy và đâm nút cho phần cổ này như thế này. Phần dáng cổ rất phẳng và êm, không bị nhăn phía trong, không bị đùng như thế này. Đây, các bạn có thể thấy phần bên trong nè. Và phần bên ngoài. May xong thì các bạn sẽ đi ủi cho phẳng ra nha. Và làm khuy đâm nút như thế này. Áo sơ mi nữ thì thường là mọi người ít khi mặc phần cổ phía trên, mà mình sẽ thường hay là cài cái nút phía thứ hai, nên là các bạn sẽ giữ cái khoảng cách này cho khi mình mở ra mặc nó thoải mái đúng theo dáng của mình muốn ha. Cái phần nút này khá là quan trọng để xác định cái phần dáng cổ. Vậy là mình đã hoàn thành xong hướng dẫn cách cắt may của áo sơ mi và cũng đã kết thúc phần hướng dẫn cắt may dàn áo sơ mi, từ phần vẽ rập cho tới phần ráp may. Chúc các bạn thành công. Thân chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video khác.